Phần Lan, vương miện hạnh phúc không thể lung lay. Trong một thế giới đầy dẫy những bất ổn, chiến tranh và khủng hoảng kinh tế, có một quốc gia nhỏ bé ở cực Bắc châu Âu đã làm được điều mà nhiều cường quốc giàu có khao khát, đó là mang lại hạnh phúc thực sự cho người dân. Phần Lan được bình chọn là quốc gia hạnh phúc nhất thế giới 8 năm liên tiếp theo báo cáo Hạnh phúc Thế giới do Liên Hợp Quốc tài trợ. Con số 8 năm liên tiếp không phải là một sự ngẫu nhiên may mắn. Đây là kết quả của một hệ thống chính sách hoàn hảo, một triết lý sống độc đáo và sự cam kết bền bỉ của cả một quốc gia trong việc đặt hạnh phúc của người dân lên hàng đầu. Nhưng điều gì đã biến Phần Lan, một quốc gia với mùa đông dài 6 tháng, nhiệt độ xuống tới âm 30 độ C và chỉ có 5,5 triệu dân, trở thành thiên đường hạnh phúc mà cả thế giới ngưỡng mộ? Trước khi đi vào tìm hiểu, bạn hãy like, chia sẻ video này đến mọi người và đăng ký kênh để cùng mình khám phá những điều đặc biệt của các quốc gia trên hành tinh này nhé. Nền tảng của hạnh phúc, hệ thống phúc lợi xã hội hoàn hảo. Nếu hỏi người Phần Lan về bí quyết hạnh phúc, họ sẽ không nói về tiền bạc hay danh vọng. Thay vào đó, họ sẽ nói về sự an tâm, cảm giác biết rằng dù điều gì xảy ra, đất nước sẽ luôn ở đó để hỗ trợ bạn. Giáo dục miễn phí từ mầm non đến đại học là nền tảng đầu tiên. Phần Lan tin rằng giáo dục không phải là đặc quyền của người giàu, mà là quyền cơ bản của mọi công dân. Học sinh không phải trả học phí, không phải mua sách giáo khoa, thậm chí còn được cung cấp bữa ăn trưa miễn phí mỗi ngày. Điều này không chỉ giúp giảm bớt gánh nặng tài chính cho gia đình mà còn tạo ra sự bình đẳng thực sự trong cơ hội. Bạn hãy tưởng tượng xem, ở một vài nước trên thế giới, để có một bữa ăn đầy đủ cho một ngày đã là một thách thức với người dân, thì những gì đang diễn ra ở Phần Lan thực sự là một giấc mơ. Hệ thống y tế công cộng chất lượng cao là trụ cột thứ hai. Mọi người dân Phần Lan đều có quyền tiếp cận dịch vụ y tế với chi phí cực kỳ thấp hoặc miễn phí. Một ca phẫu thuật tim có thể khiến một gia đình ở Mỹ phá sản, nhưng ở Phần Lan, bệnh nhân chỉ phải lo lắng về việc hồi phục, không phải về hóa đơn viện phí. Sự an tâm này là vô giá. Chính sách hỗ trợ gia đình tiến bộ làm cho việc nuôi dạy con cái trở nên dễ dàng hơn nhiều. Cha mẹ được hưởng tổng cộng gần 1 năm nghỉ thai sản có lương. Nhà nước tặng mỗi gia đình có con mới sinh một hộp em bé, trong đó chứa đầy đủ quần áo, chăn màn và đồ dùng cần thiết cho năm đầu tiên. Đây không chỉ là hỗ trợ về mặt vật chất mà còn là thông điệp. Mỗi đứa trẻ đều được chào đón và quý trọng. Triết lý sống, Sisu, sức mạnh tinh thần của người Phần Lan. Nhưng hạnh phúc của Phần Lan không chỉ đến từ chính sách, nó còn gắn liền với một triết lý sống độc đáo có tên Sisu, một từ khó dịch sang tiếng Việt, nhưng có thể hiểu là sự kiên cường, bền bỉ và khả năng vượt qua nghịch cảnh với tinh thần lạc quan. Sisu không phải về việc luôn vui vẻ hay tránh né khó khăn, nó là về việc chấp nhận thực tế, đối mặt với thách thức và tìm thấy ý nghĩa trong cuộc sống dù hoàn cảnh có khắc nghiệt đến đâu. Người Phần Lan sống qua những mùa đông tăm tối với chỉ 6 giờ ánh sáng mỗi ngày, nhưng họ đã học cách tận hưởng vẻ đẹp của tuyết trắng, ánh sáng cực quang và sự ấm áp của sauna truyền thống. Sự bình đẳng và tin tưởng, nền tảng của xã hội. Phần Lan có mức độ bất bình đẳng thu nhập thấp nhất thế giới. Khoảng cách giữa người giàu nhất và người nghèo nhất không quá lớn, tạo nên một xã hội gắn kết khi mọi người đều có cuộc sống tương đối thoải mái, ganh tị và xung đột xã hội giảm đi đáng kể. Điều đáng kinh ngạc hơn là mức độ tin tưởng cao trong xã hội Phần Lan. Người dân tin tưởng chính phủ, tin tưởng cảnh sát, tin tưởng hệ thống pháp luật và quan trọng nhất là tin tưởng lẫn nhau. Ở Helsinki, bạn có thể thấy những chiếc xe đẩy em bé được để ngoài cửa hàng trong khi cha mẹ đi mua sắm bên trong, một hình ảnh khó có thể tưởng tượng ở nhiều nơi khác trên thế giới. Sự tin tưởng này còn thể hiện qua tỷ lệ tham nhũng cực thấp. Phần Lan liên tục được xếp hạng là một trong những quốc gia liêm chính nhất thế giới. Khi người dân biết rằng đồng thuế họ đóng sẽ được sử dụng đúng mục đích, họ sẵn sàng đóng góp cho xã hội mà không phàn nàn. Kết nối với thiên nhiên, liều thuốc chữa lành tâm hồn. Một yếu tố thường bị xem nhẹ nhưng cực kỳ quan trọng là mối quan hệ của người Phần Lan với thiên nhiên. Đất nước này có hơn 188.000 hồ nước và 70% diện tích phủ đầy rừng cây. Mọi công dân đều có quyền tự do lang thang, được tự do đi bộ, cắm trại, hái quả mọng và đánh cá ở hầu hết các khu vực tự nhiên, bất kể ai là chủ đất. Việc dành thời gian trong thiên nhiên không phải là thú vui xa xỉ mà là một phần của lối sống hàng ngày. Người Phần Lan thường xuyên đi bộ trong rừng, tắm sauna bên hồ, hoặc chỉ đơn giản là ngồi yên lặng giữa thiên nhiên. Các nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng tiếp xúc với thiên nhiên giúp giảm stress, tăng cường sức khỏe tinh thần và mang lại cảm giác bình an. Công việc, cuộc sống cân bằng. Khác với nhiều nước phát triển, nơi mọi người phải làm việc 50 đến 60 giờ mỗi tuần,
Người Phần Lan có tuần làm việc trung bình chỉ 37 đến 40 giờ. Văn hóa làm việc ở đây không ca ngợi sự hy sinh bản thân hay làm việc đến chết. Thay vào đó, họ tin rằng nhân viên hạnh phúc và nghỉ ngơi đầy đủ sẽ làm việc hiệu quả hơn. Người lao động được hưởng ít nhất 5 tuần nghỉ phép có lương mỗi năm. Con số này thực sự ấn tượng vì so với Việt Nam, chúng ta chỉ đang được quy định là có ít nhất 12 ngày nghỉ phép có lương mỗi năm. Thời gian linh hoạt và làm việc từ xa là chuyện bình thường, giúp mọi người dễ dàng cân bằng giữa công việc và cuộc sống cá nhân. Phụ nữ và nam giới có cơ hội ngang nhau trong sự nghiệp, với tỷ lệ nữ giới tham gia lực lượng lao động cao nhất thế giới. Giáo dục, ít hơn nhưng hiệu quả hơn. Hệ thống giáo dục Phần Lan nổi tiếng không phải vì áp lực thi cử hay cạnh tranh khốc liệt, mà vì triết lý hoàn toàn ngược lại. Học sinh không phải làm bài tập về nhà nhiều, không có kỳ thi chuẩn hóa cho đến năm 16 tuổi, và giáo viên được khuyến khích tập trung vào việc phát triển tư duy sáng tạo thay vì học vẹt. Thành tích học tập vẫn xuất sắc, nhưng điều quan trọng hơn là trẻ em Phần Lan được hưởng một tuổi thơ thực sự. Chúng có thời gian chơi đùa, khám phá và phát triển các kỹ năng xã hội, những yếu tố then chốt cho hạnh phúc lâu dài. Bài học cho thế giới. Việt Nam đứng thứ 54 thế giới trong báo cáo hạnh phúc năm 2024, tăng 11 bậc so với năm 2023, cho thấy chúng ta đang tiến bộ, và việc đạt được mức độ hạnh phúc như Phần Lan sẽ quan trọng hơn là tăng trưởng kinh tế. Tất nhiên, kinh tế là một yếu tố có ảnh hưởng lớn đến đời sống, nhưng hạnh phúc không đến từ việc có nhiều tiền hơn, mà từ việc có đủ tiền để sống thoải mái mà không lo lắng. Nó không đến từ việc làm việc nhiều hơn, mà từ việc có thời gian cho gia đình và bản thân. Nó không đến từ việc cạnh tranh với người khác, mà từ việc xây dựng một xã hội nơi mọi người đều được chăm sóc. Phần Lan đã chứng minh rằng hạnh phúc không phải là một giấc mơ xa vời, mà là kết quả của những lựa chọn chính sách đúng đắn, một nền văn hóa tôn trọng con người và sự cam kết xây dựng một xã hội công bằng. Và đó là bài học quý giá nhất mà quốc gia hạnh phúc nhất thế giới muốn chia sẻ với nhân loại. Hôm nay, chúng ta tạm dừng tại đây. Mình mong các bạn sẽ thích video này, và nếu điều đó là sự thật, bạn hãy chia sẻ đến cho bạn bè, người thân để cùng nhau khám phá những điều hay mỗi ngày. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video sau.